lướt qua nhanh để anh đồng lại hơi sương. Hoa mỹ trong câu ca này, để một ngày nào kia con tim em lắng nghe, nhìn thấy em lao đao dũng khi đào, để anh giang cánh tay ôm lấy vào. Quá khôi để trong lo một người con gái ấm êm hạnh phúc đến khi cuối đời bơi nghèo. Quả nhìn lại cũng thế thôi, chẳng ai chẳng cách nắm tay một người mà quên đi hoàn cảnh trước mắt lầm than. Vì quá ngu si hay vì em đã yêu vội vàng, vì cái bước này nên là em cha nào cũng mang. Một nụ hồng thở ngây đôi vai phải chịu nhiều gánh vác, giờ mang thêm đau thương vì bởi kẻ phũ phàng. Người thân kêu ai trong màn đêm tối tăm đó đây, người mang tên gì ở dưới đây là siêu nói. Em biết khó khăn nên em cơm nắng đã xuất cho chồng, làm sao anh quên đi bao thôi góc trong em muốn đi hết trong lòng. Vì quá ngu si